Bây giờ tôi cho tấm mỡ vào đây. Rồi. Món này ăn cơm thì hào hạng lắm. Gia đình các bạn có một cái đĩa dưa như thế này ăn là gia đình các bạn ai ăn cũng được. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một cái món dưa xào với tấm mỡ. Cho nên là các bạn hãy nhớ đây là thịt ba chỉ, tôi sẽ rán, tôi lọc bì đi, tôi rán thành tấm mỡ. Sau đó tôi mới xào dưa các bạn ạ. Đây là dưa tôi muối nhiều quá các bạn ạ. Thế cho nên là nó chua rồi. Ăn giờ là hơi ghê răng. Tôi mới nhớ ra là cái món tấm mỡ này mà xào với dưa thì rất là hợp, rất là ngon các bạn ạ. Nó lại không chua, dưa lại hợp với cả tấm mỡ. Mà ăn như thế là nó lại rất là ngon, nó không ấy. Mà nó ăn như thế này thì tôi mới nhớ là ngày xưa chúng tôi thường xuyên hay làm tấm mỡ. Mua thịt về, xong rồi ta lọc bì ra các bạn ạ. Xong ta rán thành tấm mỡ. Sau đó ta mới phi hành khô lên, cho cà chua, ta mới đổ dưa ta xào các bạn ạ. Xong tấm mỡ ta cho vào sau. Thế là dưa nó quyện cả với tấm mỡ và phi hành khô thơm. Và cà chua này nó có cái chất ngọt của nó, chua chua ngọt ngọt. Cuối cùng bắc ra thì ta mới cho hành. Đấy, thì còn gia vị thì ta có muối gia vị và mì chính các bạn nhá. Bây giờ trước tiên để làm cái món tấm mỡ này thì tôi phải đi lọc bì và tôi thái thịt các bạn ạ. Cái món này xào dưa thì ăn rất ngon các bạn ạ. Ta phải lọc cái bì này ra thì ta dán lên nó không lổ nha, không nó lổ bì bắn hết dầu mỡ vào mặt đấy. Đây tôi cho lên đĩa tôi thái xong rồi nha. Các bạn hãy nhớ là muốn để làm tấm mỡ thì ta phải mua thịt. Mua thịt thì nếu ta mua thịt được nó chỉ một ít thịt lạc thôi, còn đâu mỡ nhiều thì nó sẽ ngon hơn. Bởi vì ta lọc như thế này thì cái bì này khi ta cho vào mà không lọc ra thì nó sẽ lổ. Nó lổ bắn hết vào người đấy các bạn ạ. Thế cho nên tôi phải bỏ bì đi nhá. Hành khô phải phi cho thơm các bạn ạ. Tiếp tục tôi thái đến cà chua nhé các bạn nhá. Cà chua ta thái mỏng này. Còn các bạn có thể làm thái miếng xong ta cho vào. Khi ta đảo đều lên thì cái cà chua nó vẫn còn miếng. Trông thì nó đẹp mắt các bạn ạ. Đấy, có hai cách để ta làm. Đây nha các bạn nhìn này. Đấy, tôi bổ như thế này. Đến khi tôi xào tấm mỡ với dưa gần xong thì tôi mới cho cái món này vào. Còn cái này tôi cho trước để làm màu nhá. Đấy, ta có hai cách để làm. Trông cái này thì người ta gọi là để cho nó đẹp, hấp dẫn. Tôi đã thái xong rồi như thế là cà chua. Bây giờ tôi thái tiếp tục đến hành hoa nhá. Khi các bạn xào xong thì cho hành hoa vào cái là bạc ra ngày đấy các bạn. Cái hành này ta lấy cái củ của nó ta để dài ra. Còn chỗ dưới này ta thái nó ngắn. Nhưng không nên ngắn quá. Ví dụ trong khi ta nấu canh thì ta sẽ cho nó ngắn luôn. Nhưng mà đây là ta xào thì ta cho nó hơi dài dài một chút. Tôi đã làm xong các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ lồi lửa để tôi chiên thịt thành tấm mỡ. Đấy. Đấy, lửa đã cháy
to rồi. Đấy, ngọn nửa đã lên rồi. Bây giờ tôi cho xoong vào nha. Cho xoong vào để ta mới chiên cái thịt này lên, cho nó thành tấm mỡ. Đây, tôi cho thịt vào nha, để tôi đảo thành tấm mỡ. Đấy. Mới đầu ta chỉ cho vừa vừa lửa thôi, không là nó dính chảo ngay đấy các bạn ạ. Để một lúc thì nó mới chảy mỡ ra nhá. Đấy, để nó săn cái này chảy mỡ ra ngay các bạn. Đây, các bạn nhìn nhá. Đấy, tôi đã cho vào được một lúc là nó sẽ ra mỡ ngay. Ra mỡ này ta rán cho nó kiệt, gần kiệt thôi các bạn ạ, chứ đừng để kiệt quá là nó trở thành ra nó xác. Thành tấm mỡ cái ta múc lên, tấm mỡ ra đĩa, xong người ta phi hành khô này thì nó rất thơm các bạn ạ. Khi lửa cháy đều các bạn hãy nhớ đừng cho cháy to quá nhá. Cháy to quá là nó cháy cướp. Đây, tôi đã làm nó tương đối được rồi. Bây giờ tôi phải múc ra nhá. Đấy, các bạn chịu khó làm nó hơi lâu một chút thế nhưng mà nó vàng đều ngon. Đây, các bạn nhớ là khi ta làm tấm mỡ này ta phải lọc hết cái bì ra không nó lổ. Đấy. Tôi vớt ra cái bát đây. Đấy, nó có còn mấy đâu. Nhưng cái này ta phi nên ông ta xào với dưa thì rất là ngon các bạn. Bây giờ tôi cho hành khô vào để tôi phi thơm này các bạn. Các bạn nhớ nhá, mùi mỡ rất là thơm. Bây giờ ta cho hành vào, nếu mà nhiều mỡ quá là các bạn phải bỏ ngay từ lúc đầu cả. Nhưng cái lượng mỡ này là vừa xào với dưa. Một bát dưa to như thế này lại cả cà chua nữa. Cho nên lượng mỡ này là vừa. Các bạn đun vừa phải lửa thì mỡ lúc nào nó cũng được trắng mỡ và nó trong, trông nó không bị đen. Các bạn mà to lửa quá là cái mỡ này nó đen. Đây, tôi sẽ cho cà chua vào đây. Cái cà chua cắt mỏng này tôi cho vào đây. Đấy, còn cà chua mà để cả miếng thì về sau này lúc gần được bắt ra thì ta cho cà chua miếng vào. Dưa là bao giờ nó cũng có cái chút đậm đậm đấy các bạn ạ. Cho nên là các bạn phải cho ít muối gia vị thôi. Chứ không là nó đậm quá là ăn là khó ăn đấy. Còn mì chính tôi sẽ cho vào sau. Khi tôi cho dưa vào là tôi đảo mì chính luôn. Các bạn mà cho đậm quá nó trở thành kho dưa đấy các bạn ạ. Tôi cho dưa nhá. Đấy, các bạn nhớ là cho dưa trước. Cho cái nước dưa vào sau. Trên lượng dưa như thế này với lượng mỡ là hợp lý. Còn các bạn nhớ là ít dưa quá ta phải chặt bớt mỡ. Để làm sao cho dưa nó quyện hết được cái nước mà vừa mỡ vừa chưng cà chua nhá. Để dưa nó có cái độ thấm nước vào cho nó ngon. Đây, các bạn đảo cho nó dẻo dưa lên đã. Cho nó sôi sùng sục các bạn mới cho tẩm mỡ vào nhá. Tẩm mỡ với cả về sau này là cho lốt cả tẩm mỡ cả cà chua miếng. Lúc này ta đun to lửa được các bạn. Đấy. Nếu các bạn cảm thấy đủ nước thì thôi. Mà các bạn cảm thấy nó ít nước thì các bạn cho thêm một chút nước dưa. Bây giờ tôi cho tẩm mỡ vào đây. Rồi.
Cho tẩm mỡ vào, đảo thật đều và đồng thời tôi cho mì chính vào đây. Các bạn nhìn thấy có hấp dẫn không? Bước cuối cùng là ta cho lốt cà chua miếng nha các bạn nha. Đấy, tẩm mỡ đảo đều lên đã để cho nó hút được cái nước sốt này đã. Tẩm mỡ mà hút được cái nước sốt này vào là tẩm mỡ rất là ngon. Tôi cho cà chua miếng. Đây các bạn nhớ nha, ta làm cái cách này để cho nó cầm cùng một lô cà chua này thì ta sẽ chia làm đôi. Một lửa ta làm màu. Đấy. Hoặc là già một lửa làm màu. Còn đâu ta để miếng cà chua. Cà chua này ta để miếng, khi ta đảo đều lên là ta bạc ra đấy nha các bạn nha. Cho nên lượng xào này là nước đã đủ rồi, tôi không cho thêm nước dưa nữa các bạn. Còn mà nước nó chưa đủ thì ta phải cho thêm nước dưa. Đấy các bạn nha, hãy nhớ là ta để như thế này là vừa hợp lý. Khi được rồi thì bắt đầu ta cho hành lên nha các bạn nha. Trước tiên là các bạn hãy nhớ là cho cái hành mà thái hơi dài. Đây, đó. Cái hành dài này ta cho trước. Còn hành lá ta cho sau. Các bạn, nếu mà hành lá ta cho ngay bây giờ thì một chốc nữa nó sẽ lồng luôn. Đấy. Hợp lý. Như thế này là hợp lý rồi các bạn. Còn hành lá chỉ độ 5 phút nữa các bạn cho vẫn hợp lý. Vì cái xoong này là xoong gang, nó nóng rất lâu. Bây giờ tôi đem dọn chỗ này ra đây nhá. Xong rồi tôi sẽ múc sau nha. Đấy, bây giờ cái món dưa xào mấy cái tôm mỡ này đã xong rồi. Bây giờ tôi cho hành vào nhá các bạn nhá. Tôi cho hành đảo đều lên xong rồi tôi múc lên để ta thưởng thức. Món dưa này rất ngon các bạn. Món này ăn cơm thì hảo hạng lắm. Đây, tôi đã múc lên đĩa đây rồi. Ui rồi mùi nó phả lên thơm lắm các bạn. Rất là ngon. Cái này ăn cơm thì thích đấy các bạn. Tôi đã làm xong cái món dưa xào với tấm mỡ. Đây tôi sẽ đi lấy cơm nha các bạn nha. Để mời các bạn sau đó thưởng thức cùng với tôi. Các bạn ơi, tôi đã làm xong món tấm mỡ xào dưa các bạn ạ. Để làm được cái món này thì các bạn hãy nhớ đi chợ ta mua một miếng thịt nó thật ngon nha các bạn nha. Về ta phải lọc bì ra để ta chiên thành tấm mỡ. Khi chiên thành tấm mỡ rồi thì nếu các bạn để bì là nó sẽ lổ đấy, nó lổ nó bắn vung lên, cho nên ta phải lọc cái bì ra, ta thái mỏng đều. Thế là mỡ nó đã chảy ra hết. Còn đâu cái miếng tấm mỡ này để ta xào dưa. Mỡ ta phi hành khô. Xong ta cho chưng nước cà chua. Xong ta cho dưa vào. Ta đảo thật đều, cho ăn mắm ăn muối cho nó hợp lý. Xong ta cho tấm mỡ vào ta đảo. Các bạn, cái này ăn với món cơm là rất ngon. Bây giờ tôi mời các bạn thưởng thức cùng tôi. Chua chua của dưa, lại thơm, béo béo là của mỡ. Ăn hay lắm các bạn. Ăn cái này vào, ăn với cơm này vào lắm.
tấm mỡ này ăn cùng nữa. Khi đã thành tấm mỡ rồi các bạn ạ, ăn nó không còn độ ngấy nữa mà rất ngậy. Nó ngấm đủ các gia vị. Ăn cơm mấy cái món dưa chua xào với tấm mỡ này thì quả là nếu mà mùa se lạnh ăn thì ngon lắm các bạn mà. Mà ăn phải ăn nóng nhá các bạn nhá. Thì rất ngon. Tôi thấy hợp lý lắm các bạn ạ. Các bạn cứ làm thử đi. Vừa như vừa rồi tôi làm đấy. Gia đình các bạn có một cái đĩa dưa như thế này ăn là gia đình các bạn ai ăn cũng được. Các bạn thấy không, tôi ăn tôi thấy rất thú vị. Phải xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi rất nhiều. Các bạn có yêu cầu thì các bạn cứ đề nghị. Chúng tôi sẽ nhiệt tình để làm theo các cái món mà các bạn yêu cầu. Các bạn cứ gửi về nha. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Xin chào tạm biệt.